lịch sử của Đại Am Núi Chúa. Di tích lịch sử Đại Am Núi Chúa thuộc xã Diên Điền, huyện Diên Khánh. Theo truyền thuyết, am thờ Thiên Y Thánh Mẫu, người mẹ xứ Sở, còn trở thành một tín ngưỡng dân gian phổ biến ở Khánh Hòa và một số tỉnh ở Trung Bộ. Năm 1849, am cổ này được triều đình nhà Nguyễn cho ghi vào sử sách để nhân dân phụng thờ. Từ đó đến nay, hàng năm vào ngày mùng 1 tháng 3 âm lịch diễn ra lễ hội Am Chúa với nghi lễ cổ truyền long trọng, mang đậm sắc văn hóa dân tộc. Này theo anh em vlog biết được là trên này thờ bà Thiên Y Ana, cái sự cố kính, cái sự trang nghiêm, cái sự trân trọng của thế gian. Mời tất cả các bạn theo. Am Chúa là công trình kiến trúc tôn tạo tín ngưỡng phụng thờ Thiên Y Ana của người Việt, mà nguồn gốc là một nữ thần của người Chamba, có tên gọi là Bo Inu Nuga, còn gọi là Bo Naga, được thờ tại ngôi đền Bo Naga của Chamba. Người Việt gọi bà với danh hiệu và xưng bà là bà Chúa Tiên, bà Chúa Ngọc, Thiên Y Ana, Diễn Ngọc Phi, Chúa Ngọc, Diễn Phi, Chúa Ngọc Tiên Nương, Chúa Tiên. Thế nhưng tên gọi Thiên Y Ana là tên gọi gần gũi, được người dân dùng thông dụng hơn cả. Bởi lẽ từ Thiên Y Ana vốn được phiên âm từ Bo Inu Negara. Am Chúa tọa lạc trên núi Đại An, hay còn gọi là Qua Sơn, qua lãnh núi Chúa, núi Cấm. Xưa nay tên Đại An thông dụng nhất. Núi Chúa là một thổ sơn cao 284 thước. Am Chúa nằm ở lưng chừng núi, có độ cao 80 m so với mặt nước biển, thuộc địa phận thôn Đại Điền Trung, xã Diên Khánh, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa. Theo Đại Nam Nhất Thống Chí chép, núi Đại Điền ở cách huyện Phước Điền 11 dặm về phía bắc, tục gọi là núi Chủ Sơn. Thể núi cao cả, chu vi hơn 100 dặm. Tương truyền đây là chỗ hiển linh của Thiên Y Ana diễn bà. Cấm người vào núi hái củi, cây cối tùm, thường có ánh sáng thiên chiếu xuống. Năm Tự Đức thứ 3 đổi tên hiện nay là chép vào đền thờ. Toàn bộ cảnh sắc và địa thể am núi Chúa thật hữu tình và phù hợp phong thủy. Với thế đất triền thủy hậu sơn, đứng trên am Chúa có cảm giác như thoát khỏi chốn trần tục, và thầm nghĩ biết ơn ông cha ta đã khéo chọn nơi đây là nơi thờ Thánh Mẫu Thiên Y, mà còn cả khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên tôn thờ trên vùng đất trù phú có bề dày lịch sử. Cho đến nay chưa có tư liệu nào xác định thời gian cụ thể mà am Chúa được xây dựng. Song qua lời kể của hào lão địa phương thì khởi đầu am Chúa là một thảo am nhỏ nằm cùng Đại An Sơn Tự. Chùa Đại An trên ngọn Hoa Sơn và sau nhiều lần trùng tu thảo am đã trở thành nơi thờ thần Y Thánh Mẫu khang trang như ngày hôm nay. Mặc dù hiện nay ngôi chùa nhỏ mang tên Đại Am không còn nữa, nhưng sự hòa quyện giữa tục thờ mẫu và những lễ nghi mang màu sắc Phật giáo thì vẫn còn nguyên vẹn và nét văn hóa đặc trưng của am Chúa. Theo quan niệm của người xưa, khi dựng đình miếu am thờ, người ta chú ý đến phong tục, việc lựa chọn yếu tố phong thủy để xây dựng một khu đền thờ chính thức là việc lựa chọn vị trí hình địa vật xung quanh mang tính đắc địa về hướng xây dựng của am Chúa. Người Việt đã quay lưng chính đông cho di tích thờ Thiên Y Ana, nét tương đồng với tháp bà Bogana
Và phải chăng điều này là một nhận định người Việt đã rất muốn dung hòa văn hóa của người Chăm, hay nói đúng hơn là một vị nữ thần của người Chăm đã được Việt tiếp nhận? Cả hai đều lấy hướng chính đông, nhắm đón ánh nắng mặt trời trực tiếp, chứ không phải hướng nam theo quan niệm của người Việt và hướng sinh khí. Ngôi tháp chính thờ Thiên Ina tại tháp Bà Bonega ở phía bắc, thì Am Chúa cũng chọn một khu vực phía bắc Diễn Điền để xây dựng nơi thờ Thiên Ina. Làng Đại An xưa có 4 thôn đại điền ở các hướng đông, tây, nam và trung, còn hướng bắc là núi Đại An. Vì vậy, cũng với 4 thôn đại điền, núi Đại An, nơi thờ Thiên Ina đã tạo nên cục diện của ngũ hành cho vùng đất xã Diên Điền vậy. Hệ thống kiến trúc thờ tự Am Chúa có nhiều nét tương đồng với kiến trúc của các đình làng Khánh Hòa. Cấu trúc thờ tự có sự phối thờ, phối tế gần giống các công trình kiến trúc tín ngưỡng trong tỉnh, và đây chính là một đặc điểm tín ngưỡng của người dân Khánh Hòa. Các công trình kiến trúc ở Am Chúa gồm tam quan, mộ ông bà Tiều, bia ký, miếu Sơn Lâm, miếu Ngũ Hành, chánh điện. Ngôi chánh điện được trùng tu lần thứ 3 vào năm Mậu Tuất 1958, lần thứ 4 vào năm Mậu Thìn 1988, đại trùng tu năm Kỷ Sửu 2009. Với dạng kiến trúc 3 gian, nếu chỉ nhìn phía ngoài, hẳn rằng Am Chúa không phải là di tích kính cổ. Song khi vào bên trong và khách hành hương sẽ bị chinh phục ngay bởi hệ thống bài trí thờ tự với bộ lỗ, các cặp liễn đôi hoành phi được khắc chạm tinh tế và sắc sảo. Án thờ đầu tiên là hương án thờ thần, vị của Tiều Công phu phụ. Khám thờ Thiên Y Thánh Mẫu được trang hoàng lộng lẫy là điểm tập trung nhất và cấu trúc thờ tự trong chánh điện. Hai bên là khám thờ Lục Vị Tiên Cô và Thập Nhị Tiên Nương. Bên tả thờ Thánh Mẫu và ban thờ Tứ Vị Thái Tử Thập Nhị Hành Kiển, còn có gọi là bàn thờ Cậu Hoàng Tử Trí, con trai Thánh Mẫu. Bên hữu là bàn thờ Lục Vị Tiên Cô và Thập Nhị Tiên Nương, còn gọi là bàn thờ cô công chúa quý của con gái Thánh Mẫu. Tất cả các bàn thờ trong chánh điện đều được làm bằng gỗ quý, chạm khắc hoa văn, họa tiết tinh tế, đặc sắc. Toàn bộ chánh điện là cấu kết vì nóc kiểu, vì kèo. Các hàng cột và hàng cột quân được làm từ gỗ quý có giá trị cao. Am Chúa còn lưu giữ được 2 sắc phong do các vua Triều Nguyễn ban tặng. Theo quan niệm dân gian, tháng 3 là tháng vía bà, tháng 8 giỗ cha, tháng 3 giỗ mẹ. Lễ hội Am Chúa từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 3 âm lịch hàng năm và diễn ra một cách diễn trình truyền thống: lễ mộc dục, tắm tượng, lễ tam hiến trơn, lễ chính tế, hát văn mẫu, tế nữ quan, tế cúng hậu thường, nghi thức dân hương và múa bóng. Ngày xưa, vào các dịp cúng xuân thu nhị kỳ trong năm ở Am Chúa, quan đầu tỉnh là người có trách nhiệm tổ chức và đứng ra làm chủ lễ và các hình thức rất sang trọng theo quy định của triều đình. Điều này càng khẳng định vị trí và tín ngưỡng Thiên Ina đối với đời sống tinh thần và nhân dân địa phương, mang nhiều yếu tố
hóa tộc người trong quá khứ cũng như hiện tại ở Khánh Hòa và sâu đậm. Điều này đã làm khẳng định vai trò to lớn của Am Chúa trong hệ thống di tích tín ngưỡng thờ Thiên Y Ana. Đến với Am Chúa, ngoài niềm tin đối với Thánh Mẫu, khách hành hương cũng được tìm hiểu về di tích, lịch sử đấu tranh bất khuất của nhân dân tứ thôn Đại Điền trong kháng chiến. Do những điều kiện lịch sử mà quá trình di dân của người Việt Nam theo chân của Chúa Nguyễn từ các tỉnh miền Trung Việt Nam mở cõi về phương Nam diễn ra trong vài ba thế kỷ, thế tạo thành hình đất nước Việt Nam chữ S như hiện nay. Không phải ngẫu nhiên mà hai di tích Tháp Bà và Am Chúa trở thành hai di tích thờ mẫu quan trọng nhất trong tỉnh. Bản thân mỗi di tích chứa đựng những giá trị vật thể và phi vật thể rất riêng biệt, nhưng chúng ta lại có một mối liên kết không thể tách rời, biểu hiện qua các đối tượng thờ phụng, nghi thức cúng tế, truyền thuyết dân gian, lễ vật dân cúng, phong tục tín ngưỡng người Việt ở Khánh Hòa. Theo truyền thuyết của người Việt, ngày bà giáng trần hạ giới tại Am Chúa là ngày mùng 1 tháng 3 âm lịch, là ngày bà thăng thiên bay về trời tại Tháp Bà là ngày 25 tháng 3 âm lịch. Nơi hiển nhân là chốn hiển thánh của mẫu là hai di tích đặc biệt quan trọng của người Việt và người Chăm. Tuy nhiên, để phù hợp với đời sống văn hóa, tín ngưỡng của mình, người Việt đã Việt hóa rất nhiều yếu tố văn hóa cũng như đối tượng thờ cúng người Chăm. Chính sự tiếp biến văn hóa này tạo nên sự đa dạng trong sắc thái văn hóa tại Tháp Bà. Còn di tích Am Chúa là do người Việt xây lại để thờ mẫu Thiên Y, nên các yếu tố văn hóa tín ngưỡng, đối tượng thờ cúng ở đây thuần Việt, như chúng ta gặp nhau trong tâm thức thờ mẹ mẫu Y Ana, người độ trì che chở cho muôn dân Khánh Hòa. Hoạt động thờ cúng mẫu của người Việt và người Chăm tại hai di tích tạo nên chất văn hóa đặc trưng, sức sống mãnh liệt và bền vững. Qua các truyền thống truyện kể dân gian đến thờ phụng, thể hiện sự tiếp nối liên tục về nền văn hóa tín ngưỡng, Am Chúa đã mang lại cho mình những giá trị của hai nền văn hóa Chăm Việt. Tuy rằng có những dấu hiệu khác nhau, song phải khẳng định tượng thần Thiên Y Ana là một sáng tạo của người Việt, có cội nguồn từ hình tượng Bogana của dân tộc Chăm, đều xuất xứ từ hình tượng hiện thân cho người mẹ sáng tạo muôn loài. Am Chúa là di sản văn hóa tiêu biểu, ở đó có thể hiện được tâm lý, quan hệ, xã hội, nhận thức thế giới tự nhiên, sự sáng tạo của giá trị về văn học, nghệ thuật dân gian. Cho đến nay, Am Chúa vẫn còn bảo lưu được nhiều yếu tố văn hóa truyền thống tiêu biểu của người Việt Chăm. Sự hòa hợp thần linh Việt Chăm được thể hiện rõ nét ở lễ hội Am Chúa. Đó là sự hòa quyện giữa hai nền văn hóa tâm linh hầu như đã được thế giới hóa. Điều đó nói lên khẳng định tiếp hợp và thái độ dung hòa rộng mở người Việt xưa ở Khánh Hòa, ở trong tiếp thu tinh hoa của nền văn hóa khác, lưu trữ và truyền lại cho dân gian. Am Chúa hiển nhân, Tháp Bà hiển thánh. Với di tích Tháp Bà Bogana, với những giá trị văn hóa và phi vật thể, vào năm 1999, Am Chúa
được nhà nước xếp hạng di tích lịch sử văn hóa quốc gia. Thanh Long xin review tiếp cái bài thơ viết về cha mẹ. Thơ về cha mẹ hay nhất. Trên trái đất này không có mòn mỏi quà tặng nào ngọt ngào ra ngoài cổng họ môn tình đứng ở trên quay xuống của những bậc sinh thành ở trên này quay xuống con của họ, và không có hạnh phúc nào bằng hạnh phúc của những người lớn làm cha mẹ nhìn thấy con mình khôn lớn trưởng thành. Bài thơ thứ nhất Thanh Long có sưu tầm. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Bài thơ sưu tầm. Chuyện đời lắm lúc kế trêu, đau thương buồn bởi chữ nghèo đóng ta. Dù sao cũng nhớ mẹ già, dày cổng chăm sóc thiết tha nghĩa tình. Cha là ánh sáng bình minh, mẹ như tân tháng lung linh đêm tàn. Cho con cuộc sống huy hoàng với bao mơ ước ngọt ngào yêu thương. Dẫu con luôn sống tha phương, vẫn luôn ghi nhớ đoạn trường mẹ cha. Biển trời rộng lớn bao la, nhưng không sánh nổi nghĩa cha cao vời. Mẹ ơi, con đã cạn lời, mong sao chữ hiếu một đời xứng danh. Cảm ơn cha đã chân thành cho con cuộc sống trong xanh với đời. Hai câu thơ về cha mẹ cảm động sâu lắng, khiến bao trái tim thổn thức. Nghĩ về công ơn cha mẹ, lòng khấn thầm nguyện cho cha mẹ luôn khỏe mạnh, mãi mãi bên cạnh con, chẳng bao giờ rời. Công cha ngàn đời tâm tưởng mãi, nghĩa mẹ muôn thuở nhớ thương hồi. Đêm đêm con thắp đèn trời, cầu cho cha mẹ sống đời với con. Khi con tát cạn biển đông, thì con mới hiểu tấm lòng mẹ cha. Trăng khuya trăng rộng xuống cầu, vì con cha mẹ dãi dầu nắng mưa. Những bài thơ sưu tầm. Những bài thơ về ý nghĩa cha mẹ. Mẹ cha tóc đã bạc màu, một đời lầm lũi dãi dầu nắng mưa. Tháng ngày vất vả sớm trưa, gió sương dầm dãi bốn mùa gian xuân. Mẹ là hương sắc mùa xuân, cha mang hơi ấm phủ từng giấc đông. Cho con giấc ngủ ấm lòng, tình thương cha mẹ hiến dân sống cả. Công cha nghĩa mẹ sưu tầm. Ơn trời biển tấm lòng muôn trượng, mẹ cùng cha sinh dưỡng chúng con. Năm cắt khỏi tháng mỗi mòn, sớm khuya tầm thảo héo hon một đời. Xưa nghèo túng chẳng nơi để ở, lại nhiều con vay nợ chấp chồng. Cơm chẳng đủ áo cũng không, suốt cha thương mẹ giữa đồng tắm sương sương. Sưu tầm ơn nghĩa. Ơn sâu nghĩa lặng, mẹ già một nắng hai sương, cho con đến được giảng đường ngày đây. Cha già chai sạn đôi tay, cho con cầm bút vui say cùng người. Sưu tầm nhớ lời cha mẹ. Mẹ là biển cả mênh mông, cha là ngọn núi cao giữa đời. Cho con cuộc sống tuyệt vời với bao no ấm một thời ấu thơ. Mẹ hiền nhiều những giấc mơ, cho con cất cánh bay vào tương lai. Ơn cha nghĩa mẹ đong đầy, sớm hơn vất vả hao gầy đau tâm. Sưu tầm. có điều kiện hãy về tham quan cái khu du lịch cấp quốc gia Đại An núi Chúa này, để biết lại cái tiểu sử lịch sử của Đại An núi Chúa của chúng ta. Trong đó cũng làm xong
được mà thánh mẫu nơi ngự của bạn tại núi Đại An Núi Chúa này. Vâng, xin con chào các bạn, chúc tất cả các bạn sức khỏe hạnh phúc, gặp nhiều thành công trong cuộc đời. Anh Long Vlog xin thân chào, các bạn xin bye bye và hẹn gặp lại.